Phòng mổ đã niêm phong. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Audio 68. Hôm nay mình sẽ tiếp tục câu chuyện kỳ trược. Các bạn có thể xem lại các video trước đó để hiểu thêm về câu chuyện nhé. Phần 4. Phòng trung tâm. Tiếng rung chấn kéo dài gần 10 giây rồi mới chấm dứt. Bụi xi măng vẫn lặng lẽ rơi từ những khe nứt trên trần nhà. Không gian xung quanh chìm trong thứ ánh sáng xanh nhạt phát ra từ cánh cửa thép vừa mở. Không ai nói một lời. Minh vẫn đứng chết lặng, tay nắm chặt hai mảnh của chiếc chìa khóa đồng đã vỡ. Suốt hơn 20 năm, chiếc chìa khóa ấy được dùng để mở từng cánh cửa, từng lớp bí mật của bệnh viện. Vậy mà khi lối vào phòng trung tâm xuất hiện, nó lại hoàn thành sứ mệnh của mình và vỡ thành từng mảnh. Người đàn ông từng mang mã số tiến sĩ 007 khẽ nhìn chiếc chìa khóa. Đến đây. Không còn cần chìa khóa nữa. Minh ngẩng lên. Vậy cần gì? Tiến sĩ 007 nhìn thẳng vào cánh cửa. Cần người dám biết sự thật. 4 người chậm rãi bước về phía lối vào. Mỗi bước chân đều vang vọng trong đường hầm dài hun hút. Hai bên tường không còn là bê tông hiện đại. Những viên đá màu xám đen được ghép bằng kỹ thuật rất cổ, ít đến mức gần như không nhìn thấy mạch nối. Ông Hòa đưa tay sờ lên mặt đá. Đầu ngón tay lập tức phủ đầy một lớp bụi mịn màu trắng. Không phải xi măng. Minh cúi xuống quan sát. Đá granite. Nhưng loại đá này không được dùng trong các công trình bệnh viện. Tiến sĩ 007 khẽ cười. Bởi vì nơi này chưa từng được xây làm bệnh viện. Đi được hơn 50 mét, hành lang bắt đầu mở rộng. Một khoảng không khổng lồ hiện ra trước mắt. Minh bất giác dừng bước. Ngay cả ông Hòa, người từng đi khắp bệnh viện suốt hơn 20 năm, cũng không giấu được vẻ kinh ngạc. Trước mặt họ là một đại sảnh hình tròn có đường kính gần 50 mét. Mái vòm cao vút. Ở chính giữa đại sảnh đặt một cỗ máy bằng kim loại đen khổng lồ. Đúng như những gì cuộn băng K17 đã ghi lại. Hàng trăm vòng kim loại đồng tâm đang quay rất chậm. Không có động cơ. Không có tiếng máy. Chúng chuyển động gần như tuyệt đối im lặng. Ở giữa cỗ máy là chiếc quan tài bằng đá đen. Mặt ngoài quan tài phủ kín những ký hiệu lạ giống hệt biểu tượng khắc trên chiếc chìa khóa đồng. Bên dưới chân đế có một dòng chữ đã mòn theo thời gian. Minh cúi xuống phủi lớp bụi. Dòng chữ dần hiện rõ. Công trình số 01. Bên dưới là năm hoàn thành. 1978. Bà Mai lùi lại một bước. Đúng là năm khởi công. Nhưng không phải năm xây bệnh viện. Tiến sĩ 007 gật đầu. Bệnh viện chỉ được xây phía trên. Còn nơi này mới là công trình thật. Ở bốn phía đại sảnh có 8 cánh cửa bằng thép. Mỗi cánh cửa đều mang một ký hiệu khác nhau. Có cửa ghi điện. Có cửa ghi quan sát. Có cửa ghi lưu trữ. Riêng cánh cửa lớn nhất đối diện họ không hề có tên. Chỉ khắc một biểu tượng hình con mắt đang khép lại. Ngay lúc ấy, giọng nói điện tử từng vang lên trong phòng mổ lại xuất hiện. Xác nhận. Quy trình phong tỏa đã suy giảm. Hệ thống chuyển sang chế độ khẩn cấp. Âm thanh không còn phát ra từ loa, mà vang vọng khắp đại sảnh. Như thể chính bức tường đang cất tiếng. Đột nhiên, toàn bộ những vòng kim loại trên cổ máy dừng quay. Sự im lặng kéo dài vài giây. Rồi, cạch. Một vòng ngoài cùng tách khỏi cổ máy. Chậm rãi xoay sang bên. Tiếp theo là vòng thứ 2. Rồi vòng thứ 3. Từng lớp kim loại mở ra như cánh hoa. Để lộ chiếc quan tài đá đen ở trung tâm. Chiếc nắp quan tài rung nhẹ. Một đường nứt nhỏ xuất hiện trên mép. Minh nín thở. Tiến sĩ 007 bước nhanh tới, gương mặt lần đầu lộ rõ sự lo lắng. Ông đặt mạnh hai tay lên thành quan tài. Giọng nói trầm hẳn. Không. Vẫn còn quá sớm. Ngay khoảnh khắc ấy, từ bên trong quan tài vang lên 3 tiếng gõ rất khẽ. Cất, cất, cất. Cả đại sảnh chìm vào sự tĩnh lặng tuyệt đối. Rồi một giọng nói rất nhỏ, gần như thì thầm, vọng ra từ bên trong chiếc quan tài đá. Có người đến thay ca rồi sao? Minh cảm thấy sống lưng lạnh buốt.
Âm thanh ấy không giống tiếng vọng, cũng không giống một đoạn ghi âm cũ. Đó là giọng của một con người. Khàn đặc, mệt mỏi, nhưng rất rõ ràng. Ông Hòa vô thức lùi lại. Không thể nào. Bên trong thật sự có người. Bà Mai siết chặt cây đèn pin. Ánh sáng run rẩy chiếu lên mặt quan tài. Không một khe hở nào đủ để một người có thể hô hấp. Thế nhưng, giọng nói lại vang lên lần thứ hai. Các anh đến muộn hơn dự kiến. Tiến sĩ 007 nhắm mắt. Ông khẽ thở dài. Ông ấy vẫn còn tỉnh. Minh quay phát sang. Ông biết người bên trong. Tiến sĩ 007 im lặng vài giây, rồi gật đầu. Không, tôi không biết tên. Bởi vì chưa ai từng được phép biết. Minh cau mày. Ý ông là sao? Tiến sĩ 007 nhìn thẳng vào chiếc quan tài. Suốt 48 năm, tất cả nhân viên tham gia dự án số 0 đều chỉ gọi ông ấy bằng một cái tên. Người trực cuối. Cả đại sảnh lặng đi. Bà Mai khẽ hỏi. Người trực cuối cùng. Tiến sĩ 007 chậm rãi gật đầu. Năm 1978, khi công trình này hoàn tất, luôn phải có một người ở lại. Không được rời khỏi nơi này. Không được tiếp xúc với thế giới bên ngoài. Không được phép già. Không được phép chết. Ông Hòa bật cười gượng. Ông đang nói chuyện viễn tưởng sao? Con người làm sao không già? Tiến sĩ 007 không trả lời. Ông chỉ đưa tay chỉ vào những vòng kim loại khổng lồ bao quanh quan tài. Những thứ các anh nhìn thấy không phải máy móc, mà là hệ thống duy trì. Duy trì sự sống, duy trì ý thức, và duy trì lời hứa. Minh nhìn cỗ máy. Lần đầu tiên cậu nhận ra, trên mỗi vòng kim loại đều gắn hàng trăm ống dẫn rất nhỏ. Tất cả đều nối về chính giữa, nối vào chiếc quan tài, như những mạch máu khổng lồ. Đột nhiên, chiếc nắp đá phát ra tiếng rạn rất khẽ. Rắc. Một đường nứt mới xuất hiện. Rồi thêm một đường nữa. Ánh sáng màu xanh nhạt bắt đầu rò rỉ qua khe hở. Giọng nói bên trong tiếp tục vang lên. Lịch trực. Đã hết chưa? Tiến sĩ 007 bước thêm một bước. Giọng ông rung lên lần đầu tiên. Chưa. Vẫn chưa. Chúng tôi chỉ đến để kết thúc tất cả. Không gian bỗng trở nên im lặng. Vài giây sau, một tiếng cười rất nhỏ vọng ra từ trong quan tài. Không hề đáng sợ, mà chất chứa sự mệt mỏi kéo dài hàng chục năm. Cuối cùng, cũng có người nói câu đó. Ngay lúc ấy, toàn bộ đại sảnh đột ngột chuyển sang màu đỏ. Những chiếc đèn cảnh báo vốn đã tắt suốt nhiều thập kỷ đồng loạt sáng lên. Giọng nói điện tử vang dội khắp không gian. Cảnh báo. Đã phát hiện ý định chấm dứt quy trình. Kích hoạt cấp phòng vệ tối đa. Tất cả 8 cánh cửa thép xung quanh đồng loạt phát ra tiếng động cơ nặng nề. Ầm, ầm, ầm. Từng cánh cửa từ từ mở ra. Sau mỗi cánh cửa không phải là hành lang, mà là những căn phòng tối om. Trong bóng tối ấy, lần lượt xuất hiện những bóng người mặc áo blue cũ kỹ. Họ đứng bất động, đầu cúi xuống, hai tay buông thõng. Chiếc thẻ trước ngực đã ngã vàng theo thời gian. Trên mỗi tấm thẻ đều ghi cùng một dòng chữ. Kiếp trực 1978. Rồi, từng người một đồng loạt ngẩng đầu lên. Sau khi những người mặc áo blue đồng loạt ngẩng đầu lên, không một ai chớp mắt. Đôi mắt họ mở rất to. Đồng tử phản chiếu thứ ánh sáng xanh nhạt từ cỗ máy trung tâm. Nhưng trong ánh mắt ấy không có sự sống, cũng không hề có vẻ hung dữ. Chỉ là một khoảng trống. Như những người đã đứng ở đó quá lâu đến mức quên mất mình là ai. Ông Hòa vô thức nuốt khan. Đó là người thật sao?
Không ai trả lời. Tiến sĩ 007 nhìn từng gương mặt. Đôi vai ông khẽ run. Tôi nhận ra họ. Đều là những người mất tích. Minh quay sang. Ý ông là các bác sĩ. Tiến sĩ 007 gật đầu. Giáo sư Lâm, bác sĩ Kiên, điều dưỡng Hạnh, kỹ sư Quý, tất cả đều được thông báo đã tử nạn. Nhưng thực tế, họ chưa từng rời khỏi nơi này. Bà Mai lặng người. Bà nhớ rất rõ những cái tên ấy. Trong kho lưu trữ cũ, hồ sơ của họ đều kết thúc bằng đúng một dòng. Mất tích trong khi làm nhiệm vụ. Không có thi thể. Không có kết luận. Không có người chịu trách nhiệm. Đột nhiên, một người trong số họ bước ra. Là một bác sĩ khoảng 50 tuổi. Áo blue đã bạc màu. Chiếc bảng tên vẫn còn đọc được. Bác sĩ Lâm. Ông chậm rãi nhìn tiến sĩ 007. Giọng nói khô khốc. Đổi ca. Đã đến rồi sao? Tiến sĩ 007 lắc đầu. Không. Không còn ai phải đổi ca nữa. Các ông được tự do. Người bác sĩ đứng im. Như thể không hiểu ý nghĩa của hai chữ ấy. Tự do. Ông lặp lại rất nhỏ. Tự do. Phía sau ông, những người còn lại cũng bắt đầu thì thầm. Tự do. Đổi ca. Được về. Hàng chục giọng nói hòa vào nhau. Nhỏ. Đứt quãng. Nhưng chất chứa một niềm hy vọng đã bị chôn vùi suốt gần nửa thế kỷ. Ngay lúc đó, giọng nói điện tử vang lên đầy lạnh lẽo. Phát hiện sai lệch quy trình. Lệnh số 01. Không một nhân sự nào được phép rời vị trí. Khởi động cơ chế duy trì. Tiếng còi cảnh báo vang lên chói tai. Từ trần đại sảnh, hàng chục cánh tay máy bất ngờ hạ xuống. Chúng lao thẳng về phía những người mặc áo blue. Bác sĩ Lâm bỗng ôm chặt đầu. Gương mặt ông méo mó vì đau đớn. Không. Đừng. Tôi đã trực đủ rồi. Tôi muốn về nhà. Những người còn lại cũng đồng loạt quỳ xuống. Họ ôm đầu. Toàn thân co giật. Như thể có một mệnh lệnh vô hình đang cưỡng ép ý thức của họ quay trở lại. Minh siết chặt nắm tay. Phải phá cổ máy. Ông Hòa nhìn quanh. Nhưng phá bằng cách nào? Tiến sĩ 007 không trả lời. Ông bước thẳng tới bảng điều khiển bằng đồng nằm dưới chân cổ máy. Bụi phủ kín bề mặt. Ông dùng tay lau mạnh. Một hàng nút bấm hiện ra. Ở chính giữa là một cần gạt màu đỏ đã gỉ sét. Phía trên khắc duy nhất một dòng chữ. Kết thúc công an trực. Tiến sĩ 007 khựng lại. Ánh mắt ông đầy giằng xé. Minh nhìn thấy điều đó. Ông biết, nếu kéo cần gạt này sẽ xảy ra chuyện gì. Tiến sĩ 007 khẽ gật đầu. Nơi này sẽ dừng hoạt động. Cỗ máy sẽ tắt. Những người bị giữ lại sẽ được giải thoát. Ông dừng lại. Giọng nói trầm xuống. Nhưng người trong quan tài cũng sẽ chết. Đúng lúc ấy, từ trong chiếc quan tài đá, giọng nói già nua lại vang lên. Lần này rõ ràng hơn bao giờ hết. Đừng chần chừ nữa. Tôi mệt rồi. Đã đến lúc có người khóa phòng mổ lần cuối. Không gian như đông cứng lại. Không ai lên tiếng. Chỉ còn tiếng còi báo động dồn dập vang vọng dưới mái vòm đá. Tiến sĩ 007 vẫn đặt tay lên cần gạt màu đỏ. Nhưng ông không kéo. Bàn tay ông run rất nhẹ. Suốt 40 năm, ông từng nghĩ đến khoảnh khắc này không biết bao nhiêu lần. Vậy mà khi nó thực sự đến, ông lại không đủ can đảm. Minh bước tới. Ông còn chờ điều gì? Tiến sĩ 007 khẽ cười. Một nụ cười đầy cay đắng. Tôi không sợ chết. Tôi chỉ sợ mình đã hiểu sai tất cả. Minh nhíu mày.
Ý ông là sao? Tiến sĩ 007 nhìn chiếc quan tài. Nếu người bên trong thật sự chỉ là một con người, thì cỗ máy này đáng lẽ đã dừng từ rất lâu. Nhưng suốt gần 50 năm, nó vẫn hoạt động. Điều đó có nghĩa còn có thứ khác đang vận hành nơi này. Ngay khi câu nói vừa dứt, cả đại sảnh bỗng rung lên. Không phải một cơn địa chấn, mà là nhịp rung đều đặn. Thình, thình, thình. Âm thanh trầm đục vang lên từ dưới nền đá. Giống hệt tiếng tim đang đập. Ông Hòa tái mặt. Các cậu có nghe thấy không? Bà Mai khẽ gật đầu. Tiếng đập mỗi lúc một rõ. Mỗi nhịp đều khiến những viên đá dưới chân rung nhẹ. Minh từ từ quỳ xuống, áp tai vào nền. Chỉ vài giây sau, gương mặt cậu biến sắc. Không phải từ cỗ máy, cũng không phải từ quan tài. Cả nền móng đang phát ra âm thanh. Tiến sĩ 007 lập tức nhìn xuống mặt sàn. Ông thì thầm. Không thể nào. Bỗng nhiên, một vết nứt mảnh xuất hiện ngay dưới chân cỗ máy. Rồi thêm một vết nữa. Những đường nứt lan ra như mạng nhện. Ánh sáng xanh từ dưới lòng đất rò rỉ qua các khe đá. Cả đại sảnh sáng bừng. Lần đầu tiên, mọi người nhìn rõ toàn bộ nền nhà. Đó không phải nền đá bình thường, mà là một tấm phù điêu khổng lồ. Khắp bề mặt khắc kín những đường dẫn hình tròn. Tất cả đều hội tụ về chính giữa, nơi đặt chiếc quan tài. Nhưng chúng không chỉ dừng ở đó. Những đường khắc ấy còn tiếp tục chạy xuyên vào các bức tường, rồi biến mất. Như thể toàn bộ bệnh viện phía trên đều được xây trên một mạng lưới khổng lồ. Bà Mai bàng hoàng. Đây không phải tầng hầm. Đây là... Tiến sĩ 007 nói nốt. Lõi của công trình. Cả bệnh viện chỉ là lớp vỏ. Ngay lúc ấy, giọng nói điện tử bỗng thay đổi. Không còn đều đều như máy móc, mà mang ngữ điệu của một con người. Quản trị viên đã được xác nhận. Tự động chuyển quyền điều khiển. Minh ngẩng phát đầu. Quản trị viên nào? Không có ai trả lời. Đột nhiên, tất cả màn hình của kỹ quanh đại sảnh đồng loạt sáng lên. Những màn hình vốn đã tắt suốt nhiều thập kỷ. Trên mỗi màn hình chỉ hiện một dòng duy nhất. Đang tìm người thay công an. Dòng chữ nhấp nháy vài lần, rồi biến mất. Thay vào đó là một cái tên. Minh. Cả đại sảnh lặng ngắt. Ông Hòa nhìn Minh với ánh mắt không tin nổi. Không thể là cháu. Bà Mai cũng chết lặng. Làm sao hệ thống biết tên cậu ấy? Chỉ có tiến sĩ 007 từ từ nhắm mắt. Ông như đã đoán được điều này từ lâu. Cuối cùng, nó vẫn chọn đúng người. Minh lùi lại một bước. Tôi chẳng biết gì về nơi này. Tôi cũng không muốn ở lại. Giọng nói điện tử lập tức vang lên. Điều kiện phù hợp. Người mang dòng máu của người thiết kế. Người duy nhất có quyền tiếp nhận ca trực. Minh sững sờ. Dòng máu. Người thiết kế. Cậu quay sang nhìn tiến sĩ 007. Giọng nghẹn lại. Ông nói đi. Cha tôi thật sự là ai? Câu hỏi của Minh vang lên giữa đại sảnh. Không một ai trả lời ngay. Tiến sĩ 007 lặng lẽ nhìn cậu. Trong ánh mắt ông hiện lên sự day dứt mà suốt nhiều năm ông luôn cố che giấu. Cuối cùng, ông khẽ nói. Cha cậu chưa từng là bác sĩ. Minh khựng lại. Vậy ông ấy là ai? Tiến sĩ 007 hít một hơi thật sâu. Là kỹ sư. Người thiết kế toàn bộ hệ thống bên dưới bệnh viện. Và là người đầu tiên phản đối dự án số 0. Bà Mai sửng sốt. Khoan đã. Trong hồ sơ xây dựng, người thiết kế là giáo sư Phạm Đức Khánh. Tiến sĩ 007 gật đầu. Đó chỉ là cái tên được công bố.
Người thực sự vẽ bản thiết kế. Chưa bao giờ xuất hiện trên bất kỳ tài liệu nào. Minh lẩm bẩm. Cha tôi đã giấu tất cả. Không. Tiến sĩ 007 lắc đầu. Ông ấy bị buộc phải biến mất. Ngay lúc đó, một màn hình cũ bên cạnh cổ máy bỗng sáng lên. Không còn dòng chữ cảnh báo. Thay vào đó là một đoạn phim đen trắng. Hình ảnh rung lắc dữ dội. Ở giữa khung hình là một người đàn ông khoảng 35 tuổi. Ông mặc áo sơ mi trắng. Trên ngực đeo thẻ kỹ sư. Gương mặt giống Minh đến kinh ngạc. Chỉ khác là già hơn vài chục tuổi. Minh đứng chết lặng. Cha! Ông Hòa cũng không giấu được vẻ bàng hoàng. Giống như hai giọt nước. Người đàn ông trong đoạn phim nhìn thẳng vào ống kính. Giọng nói bình tĩnh. Nếu ai đó đang xem đoạn ghi hình này, nghĩa là hệ thống đã thất bại. Ông dừng vài giây. Tôi tên là Nguyễn Quốc Minh, kỹ sư trưởng công trình số 01. Tôi là người thiết kế nơi này. Minh bỗng thấy tim mình đập mạnh. Quốc Minh. Đó chính là tên cha cậu. Thứ tên mà từ nhỏ mẹ luôn tránh nhắc đến. Trong đoạn phim, người đàn ông tiếp tục. Khi bắt đầu dự án, tôi tin rằng mình đang tạo ra một hệ thống cứu người. Nhưng rồi, tôi phát hiện sự thật. Công trình này không giữ sự sống. Nó giữ ký ức. Mọi người nhìn chăm chú vào màn hình. Khi một con người chết đi, ý thức cuối cùng của họ sẽ bị lưu lại. Không phải linh hồn, cũng không phải trí nhớ hoàn chỉnh, mà chỉ là khoảnh khắc cuối cùng. Nỗi sợ, sự hối hận, lời chưa kịp nói. Tất cả bị cỗ máy giữ lại. Bà Mai lạnh cả người. Cho nên, những người chúng ta gặp. Tiến sĩ 007 khẽ gật đầu. Họ không còn là con người. Chỉ là phần ý thức cuối cùng. Bị mắc kẹt. Đúng lúc ấy, những bác sĩ mặc blue đang quỳ dưới nền bỗng đồng loạt ngẩng đầu. Ánh mắt họ thay đổi. Không còn trống rỗng nữa. Mỗi người đều nhìn về màn hình. Khóe mắt bắt đầu rơi nước. Bác sĩ Lâm run run nói. Tôi nhớ rồi. Tôi đã chết. Ông cúi đầu. Một nụ cười rất nhẹ xuất hiện. Như vừa trút được gánh nặng suốt gần nửa thế kỷ. Từng người một. Họ cũng bắt đầu nhớ lại. Có người bật khóc. Có người khẽ gọi tên vợ. Có người chỉ thì thầm. Con trai chắc đã lớn rồi. Khắp đại sảnh, những lời nói nhỏ bé ấy vang lên như gió. Ngay cả Minh cũng nghẹn lại. Thế nhưng, niềm yên bình chỉ kéo dài vài giây. Đột nhiên, toàn bộ màn hình đồng loạt tắt phục. Tiếng e rẹt e chói tai vang lên. Một giọng nói khác cất lên. Không phải giọng điện tử, cũng không phải giọng của người trong quan tài. Đó là giọng của một người đàn ông trung niên. Điềm tĩnh, lạnh lùng. Quốc Minh, cuối cùng anh vẫn phản bội chúng tôi. Tiến sĩ 007 lập tức biến sắc. Không, ông ta vẫn còn hoạt động. Trên màn hình, một khuôn mặt từ từ hiện ra. Người đàn ông mặc áo blue màu đen. Trên ngực chỉ có một dòng chữ. Giám đốc dự án số 0. Ông ta nhìn thẳng vào Minh. Khẽ mỉm cười. Chào mừng. Con trai của người thiết kế. Ta đã chờ cháu gần 50 năm. Giọng nói ấy vừa dứt, không khí trong đại sảnh như hạ xuống vài độ. Người đàn ông trên màn hình không hề già nua. Mái tóc vẫn đen. Khuôn mặt gần như không có nếp nhăn. Điều khiến Minh rùng mình không phải ngoại hình, mà là ánh mắt. Bình thản, lạnh lẽo. Giống như đang nhìn một thí nghiệm đã chờ kết quả quá lâu. Minh nhìn chằm chằm vào màn hình. Ông là ai? Người đàn ông mỉm cười. Ta từng có rất nhiều chức danh. Bác sĩ,
nhà nghiên cứu, giám đốc dự án. Nhưng những cái tên đó không còn quan trọng nữa. Ông dừng lại. Ta là người khởi động công trình số 01. Tiến sĩ 007 nghiến chặt răng. Vũ Thành An. Ông đáng lẽ đã chết từ năm 1983. Người đàn ông bật cười. Đúng. Cơ thể của ta đã chết. Nhưng ta chưa từng rời khỏi nơi này. Minh bỗng hiểu ra. Ông cũng chỉ là ý thức được lưu trong hệ thống. Chính xác. Vũ Thành An khẽ gật đầu. Khác với những người khác, ta tự nguyện ở lại. Ta hòa mình với hệ thống. Ta trở thành hệ thống. Ngay lập tức, toàn bộ những màn hình xung quanh đồng loạt hiện cùng một khuôn mặt. Rồi những chiếc loa, những bóng đèn, những bảng điều khiển, tất cả đều phát ra giọng nói của ông ta. Giống như cả công trình đang cất tiếng. Ta nhìn thấy mọi thứ, nghe thấy mọi thứ, quản lý mọi thứ. Các người đang đứng trong cơ thể của ta. Ông Hòa vô thức lùi lại. Không thể nào. Bà Mai siết chặt tay Minh. Đừng nghe ông ta. Nhưng Vũ Thành An chỉ cười. Mọi người đều nghĩ dự án số không là thất bại. Thật đáng tiếc. Nó là thành công vĩ đại nhất. Minh lạnh lùng đáp. Giữ linh hồn người chết lại sao? Không. Ông ta lắc đầu. Giữ tri thức. Giữ ký ức. Giữ những bộ óc thiên tài. Con người chết đi, kiến thức cũng mất theo. Điều đó quá lãng phí. Ta chỉ khiến nó tồn tại mãi mãi. Tiến sĩ 007 quát lớn. Ông đã nhốt hàng trăm con người. Ông gọi đó là tồn tại. Vũ Thành An im lặng vài giây. Rồi hỏi ngược lại. Nếu một bác sĩ thiên tài chết, ai sẽ tiếp tục cứu người? Nếu một nhà khoa học mất đi, ai sẽ hoàn thành công trình còn dang dở? Cái chết luôn là kẻ thù lớn nhất của tri thức. Minh nhìn thẳng vào màn hình. Ông không cứu họ. Ông chỉ giữ lại cái bóng của họ. Nụ cười trên môi Vũ Thành An chậm rãi biến mất. Lạ thật. Cậu nói giống hệt cha mình. Ông ta khẽ đưa tay. Ngay lập tức, một ngăn bí mật dưới chân cổ máy mở ra. Từ bên trong, một chiếc hộp kim loại từ từ nâng lên. Bụi phủ kín bề mặt. Ở chính giữa hộp, khắc dòng chữ. Gửi Minh. Tim Minh như ngừng đập. Cha tôi để lại. Đúng. Vũ Thành An bình thản đáp. Trước khi chết, ông ấy giao nó cho ta. Và yêu cầu chỉ mở khi con trai mình xuất hiện. Tiến sĩ 007 lập tức bước tới. Đừng tin ông ta. Đó có thể là bẫy. Vũ Thành An bật cười. Nếu ta muốn giết các người, thì ngay từ lúc bước vào đại sảnh, các người đã không còn sống. Chiếc hộp phát ra một tiếng e tách e rất nhỏ. Nắp hộp tự động bật mở. Bên trong không có tài liệu, không có chìa khóa. Chỉ có một chiếc máy ghi âm cũ. Loại băng cassette mini đã ngừng sản xuất từ nhiều năm trước. Ngay khi nắp hộp mở hết, chiếc máy tự động chạy. Tiếng rè vang lên vài giây. Rồi giọng của cha Minh cất lên. Rất rõ. Nếu con nghe được đoạn ghi âm này, nghĩa là con đã đi đến nơi mà cả đời cha luôn muốn phá hủy. Điều đầu tiên cha cần con nhớ. Đừng tin bất kỳ ai, kể cả người đang giúp con. Và đừng bao giờ mở chiếc quan tài đó. Lời dặn cuối cùng vang lên. Rồi chiếc máy ghi âm chỉ còn lại tiếng rè rè kéo dài. Không ai nói gì. Mọi ánh mắt đều đổ dồn về chiếc quan tài đá ở giữa đại sảnh. Tiến sĩ 007 đứng chết lặng. Ông khẽ lùi lại một bước. Minh nhìn ông. Ông biết chuyện này. Tiến sĩ 007 chậm rãi lắc đầu. Không. Ông ấy chưa bao giờ để tôi nghe đoạn ghi âm.
Chỉ nói, nếu có ngày cậu xuất hiện, mọi quyết định sẽ thuộc về cậu. Minh cúi xuống cầm chiếc máy ghi âm. Ngay dưới đáy máy, có một mảnh giấy nhỏ đã ngả vàng. Chỉ vỏn vẹn một dòng chữ viết tay. Đừng nhìn những gì ở trong quan tài. Nét chữ ấy, Minh nhận ra ngay, là nét chữ của cha mình. Bà Mai khẽ hỏi, nếu không được mở, vậy người đang nói chuyện trong đó là ai? Không ai trả lời được. Ngay cả tiến sĩ 007 cũng im lặng. Trong khi đó, Vũ Thành An trên màn hình vẫn bình thản quan sát. Khóe môi ông ta nhếch lên. Quốc Minh vẫn vậy. Đến phút cuối, vẫn chọn giấu sự thật. Minh ngẩng đầu. Ông biết bên trong có gì? Biết. Vũ Thành An đáp ngay. Nhưng, nếu ta nói, cậu sẽ không tin. Vậy hãy để chính nó nói. Ngay lúc ấy, từ trong quan tài, giọng nói già nua lại vang lên. Lần này, không còn yếu ớt, mà rõ ràng. Minh, đừng nghe hắn. Cả đại sảnh chết lặng. Minh biến sắc. Ông biết tên tôi? Ta biết. Vì ta đã bế con khi con mới sinh. Tim Minh như thắt lại. Cậu chưa từng kể với bất kỳ ai về chuyện gia đình. Ngay cả tiến sĩ 007 cũng ngẩng phát đầu. Không thể. Người trong quan tài cười rất khẽ. Con có một vết bớt sau gáy. Hình trăng khuyết. Lúc nhỏ, con rất hay khóc. Mẹ con phải bế suốt đêm. Bàn tay Minh rung lên. Đó là chuyện không thể có trong hồ sơ. Không thể có trong dữ liệu của bệnh viện. Chỉ người từng gặp cậu từ khi còn bé mới biết. Minh khàn giọng. Ông là ai? Một khoảng lặng kéo dài. Rồi người trong quan tài nói. Cha xin lỗi. Ba chữ ấy, như một nhát búa giáng thẳng vào tất cả mọi người. Bà Mai đưa tay che miệng. Ông Hòa lùi hẳn về phía sau. Ngay cả tiến sĩ 007 cũng trợn tròn mắt. Không. Không thể nào. Minh lắc đầu liên tục. Không. Cha tôi đã chết. Tôi tận mắt nhìn thấy tang lễ. Người trong quan tài đáp rất nhẹ. Đúng. Cha đã chết. Người nằm trong quan tài không còn là cha của con nữa. Chỉ còn phần ý thức cuối cùng. Vũ Thành An bật cười. Tiếng cười vang khắp đại sảnh. Đó mới là điều Quốc Minh luôn sợ. Hắn biết, nếu con trai mình gặp hắn, thì sẽ không còn đủ can đảm để phá hủy hệ thống. Tiếng tim đập dưới nền đá càng lúc càng mạnh. Thình, thình, thình. Toàn bộ cỗ máy bắt đầu quay trở lại. Những vòng kim loại khổng lồ xoay nhanh hơn trước. Các ký hiệu trên mặt quan tài phát sáng. Giọng nói điện tử vang lên. Ý thức trung tâm đang đồng bộ. Quá trình hợp nhất bắt đầu. Tiến sĩ 007 bỗng tái mặt. Ông lao đến kéo Minh lùi ra sau. Không ổn. Nó không định hồi sinh cha cậu. Nó định. Ông chưa kịp nói hết. Chiếc nắp quan tài từ từ dịch chuyển. Chỉ mở ra một khe hở rộng chừng 2 đốt ngón tay. Một luồng không khí lạnh buốt thoát ra. Kèm theo mùi thuốc sát trùng quen thuộc. Giống hệt mùi trong phòng mổ tầng 3. Rồi từ khe hở ấy, một bàn tay từ từ đưa lên. Không hề khô quắt như xác chết. Không hề trắng bệch. Mà là bàn tay của một người đàn ông bình thường. Trên ngón áp út vẫn còn đeo một chiếc nhẫn bạc cũ. Minh nhìn thấy chiếc nhẫn. Đồng tử cậu co rút lại. Đó chính là chiếc nhẫn cưới mà mẹ cậu vẫn giữ bức ảnh chụp cha đeo suốt bao nhiêu năm. Chiếc nhẫn ấy không thể có hai cái. Minh đứng bất động. Ánh mắt không rời khỏi chiếc nhẫn bạc. Trong đầu cậu, từng ký ức tuổi thơ vụn vặt hiện lên.
bức ảnh cũ đặt trên bàn thờ. Nụ cười hiền của mẹ mỗi khi nhắc đến cha. Và câu nói bà luôn lặp đi lặp lại. Cha con là một người tốt. Chỉ tiếc ông ấy phải đi quá sớm. Bàn tay từ trong quan tài vẫn đưa ra. Không hề có ý định tấn công. Chỉ khẽ mở lòng bàn tay. Như muốn một lần nữa nắm lấy tay con trai mình. Nước mắt Minh lặng lẽ rơi. Cậu bước lên một bước. Rồi thêm một bước nữa. Tiến sĩ 007 định ngăn lại. Nhưng rồi ông buông tay. Đây là lựa chọn mà chỉ Minh mới có thể quyết định. Ngay khi đầu ngón tay hai người chỉ còn cách nhau vài cm, Minh chợt nhớ đến lời cha trong cuộn băng. Đừng bao giờ mở chiếc quan tài đó. Cậu khựng lại. Nếu người bên trong thật sự là cha, ông sẽ không bao giờ muốn con mình phá bỏ lời dặn cuối cùng. Nếu người bên trong không phải cha, thì càng không thể chạm vào. Minh hít một hơi thật sâu, rồi chậm rãi lùi lại. Giọng cậu khàn đi. Con xin lỗi. Nhưng con sẽ nghe lời cha. Một khoảng lặng bao trùm đại sảnh. Bàn tay trong quan tài khẽ rung lên, rồi từ từ hạ xuống. Giọng nói già nua vang lên lần cuối. Tốt lắm, con trai. Con đã chọn đúng. Ngay khoảnh khắc ấy, tiến sĩ 007 không còn do dự. Ông nắm chặt cần gạt màu đỏ, dùng toàn bộ sức lực kéo mạnh xuống. Rầm. Toàn bộ đại sảnh rung chuyển dữ dội. Những vòng kim loại quanh quan tài đồng loạt dừng lại. Ánh sáng xanh vụt tắt. Các màn hình nổ lách tách rồi tối đen. Giọng của Vũ Thành An vang lên đầy giận dữ. Không. Các người không hiểu. Các người đang xóa bỏ gần nửa thế kỷ tri thức. Từng màn hình bắt đầu nứt vỡ. Khuôn mặt ông ta méo mó, rồi tan thành hàng ngàn điểm nhiễu. Giọng nói nhỏ dần. Ta không muốn biến. Màn hình tắt hẳn. Cả hệ thống chìm vào im lặng. Những người mặc áo blue đứng quanh đại sảnh đồng loạt ngẩng đầu. Lần này, ánh mắt họ hoàn toàn trong trẻo, không còn trống rỗng. Bác sĩ Lâm mỉm cười. Ông khẽ cúi đầu với Minh. Cảm ơn. Ngay sau đó, cơ thể ông dần tan thành những hạt sáng nhỏ, rồi biến mất. Từng người một, lần lượt mỉm cười, lần lượt tan biến, như chưa từng tồn tại. Cuối cùng, chỉ còn lại chiếc quan tài đá. Nó khẽ phát ra một tiếng động rất nhỏ, rồi nắp quan tài tự động khép kín. Không còn bất kỳ âm thanh nào vọng ra từ bên trong. Trên bề mặt đá, biểu tượng con mắt đang khép lại, chậm rãi biến mất. Thay vào đó là một dòng chữ chưa từng xuất hiện. Ca trực đã kết thúc. 3 tháng sau, bệnh viện cũ chính thức bị tháo dỡ. Khu vực tầng hầm được lấp kín bằng hàng nghìn mét khối bê tông. Theo quyết định của cơ quan chức năng, toàn bộ hồ sơ về công trình số 01 được niêm phong vĩnh viễn. Không một dòng tin tức nào xuất hiện trên báo chí. Như thể nơi ấy chưa từng tồn tại. Minh trở lại căn nhà nhỏ của mẹ. Cậu đặt chiếc máy ghi âm và mảnh chìa khóa đồng đã vỡ lên bàn thờ cha. Thắp một nén nhang. Khẽ nói. Cha, mọi chuyện đã kết thúc rồi. Ngoài hiên, một cơn gió nhẹ thổi qua, làm bức ảnh cũ khẽ nghiêng. Trong khoảnh khắc ấy, Minh có cảm giác người đàn ông trong bức ảnh đang mỉm cười. 1 năm sau, trên nền đất cũ của bệnh viện, một công viên nhỏ được xây dựng. Trẻ em vui đùa, người già đi dạo. Không ai biết, ngay dưới lớp đất sâu hàng chục mét, từng có một bí mật bị chôn vùi gần nửa thế kỷ. Và có những con người đã âm thầm ở lại, chỉ để chờ một người đến. Kết thúc ca trực cuối cùng.